Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Kỷ luật khắc kỷ. Mình rất vui khi được gặp lại các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chủ đề rất thú vị. Tại sao khuôn mặt của người phụ nữ lại có sức hút mạnh mẽ? Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao có những người phụ nữ khiến bạn bị thu hút ngay từ lần gặp đầu tiên mà không cần phải nói một lời nào? Sự thu hút của một gương mặt phụ nữ không chỉ đơn giản là vẻ đẹp bên ngoài. Nó là sự kết hợp hoàn hảo giữa biểu cảm, cảm xúc và sức mạnh, nội tâm. Bạn có thể gặp rất nhiều người với vẻ ngoài hoàn hảo, nhưng có những người lại khiến bạn nhớ mãi chỉ vì cách họ nhìn, cách họ cười hay cách họ thể hiện bản thân qua những biểu cảm nhỏ nhất. Hãy tưởng tượng bạn nhìn thấy một bức tranh tuyệt đẹp, không chỉ vì màu sắc tươi sáng mà còn vì cách các chi tiết được hòa quyện với nhau, tạo ra một câu chuyện mà bạn không thể rời mắt. Cũng như vậy, gương mặt của một người phụ nữ không chỉ là các đường nét cơ học mà là một tổng thể, nơi mỗi biểu cảm nhỏ nhất đều có thể chứa đựng một câu chuyện, một phần cảm xúc chưa được nói thành lời. Qua video này, chúng ta sẽ cùng khám phá những bí mật ẩn sau sự thu hút của một gương mặt phụ nữ, từ ánh mắt, nụ cười đến từng cử chỉ mà ít ai để ý. Bạn sẽ nhận ra rằng sự thu hút thực sự không nằm ở những gì bạn nhìn thấy trên bề mặt, mà là trong cách mà một người phụ nữ kết nối với thế giới xung quanh qua mỗi dấu hiệu vô hình trên gương mặt. Sự thu hút thật sự bắt đầu từ nội tâm, và gương mặt chính là chiếc gương phản chiếu sự tự tin, sự chân thành và cá tính riêng của mỗi người phụ nữ. Cách bạn thể hiện bản thân qua mỗi biểu cảm trên gương mặt có thể làm thay đổi cách người khác nhìn nhận bạn và làm cho mọi cuộc gặp gỡ trở nên đáng nhớ hơn. Nếu bạn thấy video này thú vị và hữu ích, đừng quên bấm like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn khác mà tôi sẽ chia sẻ trong tương lai. Và giờ, hãy cùng tôi bắt đầu với nội dung chi tiết. 1. Ánh mắt, cửa sổ tâm hồn. Tại sao ánh mắt của phụ nữ lại thu hút đến vậy? Ánh mắt của người phụ nữ có thể tạo ra một sức hút mạnh mẽ ngay từ lần gặp đầu tiên. Bạn đã bao giờ cảm thấy bị cuốn hút chỉ bởi một cái nhìn thoáng qua mà không thể giải thích được tại sao? Những người phụ nữ có ánh mắt đặc biệt ấy thường khiến bạn cảm thấy như đang nhìn vào một vũ trụ đầy cảm xúc, một thế giới nội tâm mà bạn muốn khám phá. Ánh mắt không chỉ là sự phản chiếu của một bộ phận cơ thể mà là một ngôn ngữ không lời mạnh mẽ, có thể thay lời nói kể cả khi không có âm thanh nào. Ánh mắt ấy khiến bạn cảm thấy như bị hút vào, không phải bởi ngoại hình mà bởi một kết nối vô hình, một sự hiểu biết mà đôi khi chúng ta không thể lý giải. Tại sao ánh mắt lại có sức hút kỳ lạ như vậy? Ánh mắt của phụ nữ không chỉ đơn giản phản ánh cảm xúc hiện tại, mà còn mang theo một phần tâm hồn của cô ấy. Mỗi khi giao tiếp với một người phụ nữ, bạn có thể cảm nhận được điều gì đó đặc biệt ngay từ cái nhìn đầu tiên. Liệu ánh mắt của cô ấy có làm bạn cảm thấy như thể cô ấy đang đọc thấu tâm hồn bạn, mà không cần hỏi một câu nào? Đó là lý do ánh mắt của phụ nữ lại thu hút mạnh mẽ đến vậy. Khi một người phụ nữ nhìn bạn với ánh mắt tự tin, bạn sẽ cảm nhận được một sự kết nối vô hình, như thể cô ấy đang chia sẻ một phần sâu sắc của mình với bạn. Ánh mắt là một công cụ giao tiếp mạnh mẽ. Nó truyền tải cảm xúc, suy nghĩ mà không cần lời nói. Bạn có bao giờ nhận thấy một cái nhìn thoáng qua, một cái nháy mắt, hay một cái nhìn chăm chú có thể nói lên rất nhiều điều không? Từ sự yêu thương, tò mò đến sự kiên quyết, tất cả đều có thể được thể hiện qua ánh mắt. Ánh mắt của phụ nữ có thể khiến người đối diện cảm thấy như đang khám phá một điều gì đó thú vị và bí ẩn, khiến họ muốn tìm hiểu thêm. Ánh mắt phụ nữ đặc biệt thu hút không chỉ vì nó phản ánh những gì cô ấy thấy, mà còn vì nó chứa đựng cảm xúc, suy nghĩ và cái nhìn về thế giới. Khi cô ấy nhìn bạn, không chỉ có sự giao tiếp về hình thức, mà còn là một sự kết nối sâu sắc. Đôi mắt của cô ấy không chỉ nói lên cảm xúc, mà còn thể hiện cá tính và sự tự tin, khiến bạn không cần phải làm gì thêm để gây ấn tượng, chỉ cần ánh mắt ấy là đủ. Ánh mắt của phụ nữ còn tạo ra một sự kết nối vô hình. Khi hai người nhìn nhau, dù không nói gì, nhưng họ lại có thể cảm nhận được sự thấu hiểu, sự đồng cảm. Bạn sẽ cảm thấy như thể đã quen biết cô ấy từ lâu, mặc dù chỉ mới gặp lần đầu. Đôi khi, chỉ một ánh mắt cũng đủ để tạo nên một mối quan hệ, dù chưa có lời nói nào được thốt ra. Vậy điều gì khiến ánh mắt của phụ nữ trở thành vũ khí mạnh mẽ như vậy? Đó chính là khả năng tạo ra sự kết nối và thu hút sự chú ý. Khi bạn nhìn vào mắt một người phụ nữ, bạn không chỉ thấy vẻ đẹp bên ngoài mà còn cảm nhận một phần rất riêng biệt của cô ấy. Đôi mắt
không chỉ là cửa sổ của tâm hồn mà còn là cánh cửa dẫn đến sự thấu hiểu, sự kết nối và sự đồng cảm. Chính vì vậy, ánh mắt của phụ nữ có thể thu hút mạnh mẽ và không thể lý giải chỉ bằng vẻ bề ngoài. Ánh mắt của phụ nữ có thể làm thay đổi không chỉ cách bạn nhìn cô ấy mà còn là cách bạn cảm nhận về chính mình. Mỗi ánh mắt đều chứa đựng một câu chuyện riêng biệt, và khi bạn nhìn vào mắt một người phụ nữ, bạn không chỉ nhìn vào cô ấy mà còn nhìn vào chính mình qua cái nhìn của cô ấy. Ánh mắt không chỉ là sự phản chiếu vẻ đẹp bên ngoài mà còn là sự thu hút sâu sắc mà bạn có thể cảm nhận được qua từng cái nhìn. Như vậy, ánh mắt của phụ nữ không chỉ là một yếu tố ngoại hình đơn giản, mà là một phương tiện mạnh mẽ để kết nối, thể hiện sự tự tin, sự bí ẩn và sức mạnh nội tâm. Chính ánh mắt ấy đã tạo nên sự thu hút mạnh mẽ mà không cần phải nói một lời nào. Vậy thì, qua tất cả những gì chúng ta vừa khám phá, liệu bạn có nhận ra rằng ánh mắt của phụ nữ không chỉ đơn giản là một phần ngoại hình? Nó không chỉ là để nhìn, mà còn là một phần mở rộng của bản thân họ, một cách để kết nối với thế giới xung quanh. Ánh mắt là cửa sổ của tâm hồn, và nó có khả năng truyền tải mọi cảm xúc, thông điệp mà chúng ta không thể nói ra. Bạn có cảm nhận được sự mạnh mẽ trong ánh mắt của một người phụ nữ? Bạn có nhận thấy rằng mỗi lần cô ấy nhìn bạn, bạn lại cảm thấy như thể cô ấy đang kể một câu chuyện, và câu chuyện ấy lại lôi cuốn bạn đến từng chi tiết? Và tại sao nó lại thu hút đến vậy không? Bạn có biết thêm lý do tại sao ánh mắt của người phụ nữ lại thu hút đến vậy? Đừng ngần ngại chia sẻ bình luận dưới video để mọi người cùng khám phá nhé. 2. Nụ cười. Bí quyết tạo cảm giác thân thiện và dễ gần. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao khi một người phụ nữ mỉm cười, mọi thứ xung quanh dường như trở nên dễ dàng và nhẹ nhàng hơn? Cảm giác thân thiện, dễ gần, như thể tất cả những lo âu và căng thẳng đều tan biến. Vậy thì tại sao nụ cười lại có thể tạo ra tác động mạnh mẽ như vậy, đến mức khiến bạn cảm thấy ngay lập tức được chào đón và thoải mái? Một nụ cười không chỉ là dấu hiệu của niềm vui mà còn là một công cụ mạnh mẽ để tạo ra một kết nối cảm xúc không lời, khiến mọi người cảm thấy dễ dàng, mở lòng hơn, cảm thấy mình được tôn trọng và lắng nghe. Hãy thử nhớ lại những lần bạn gặp ai đó lần đầu tiên. Thường thì người ta sẽ chú ý đến bạn từ cái nhìn đầu tiên, và trong những lần gặp gỡ ấy, nụ cười là yếu tố khiến người khác cảm thấy dễ chịu nhất. Một nụ cười có thể thay đổi hoàn toàn không khí của một cuộc trò chuyện. Khi người phụ nữ cười, mọi thứ xung quanh trở nên tươi mới hơn. Cảm giác thân thiện mà cô ấy mang lại dường như lan tỏa ra cả không gian. Bạn cảm thấy như mình có thể chia sẻ mọi thứ một cách tự nhiên mà không phải lo lắng hay căng thẳng. Nhưng tại sao lại có thể như vậy? Tại sao nụ cười lại có sức mạnh như thế? Sự thật đơn giản là nụ cười làm con người cảm thấy an toàn và thoải mái. Khi một người phụ nữ mỉm cười, nó như một tín hiệu vô hình cho thấy rằng cô ấy thân thiện, dễ tiếp cận và sẵn sàng trò chuyện. Nụ cười không chỉ khiến cô ấy trông đáng yêu hơn, mà còn làm cho người khác cảm thấy họ có thể thư giãn, không cần phải che giấu cảm xúc hay tạo ra một vỏ bọc cứng nhắc. Từ góc độ tâm lý học, nụ cười của một người phụ nữ không chỉ là một biểu cảm của niềm vui, mà còn là một công cụ giao tiếp không lời mạnh mẽ, làm giảm sự căng thẳng và tạo ra sự gần gũi. Bạn có nhận ra rằng khi một người cười, bạn cũng dễ dàng cởi mở hơn không? Cảm giác thân thiện mà nụ cười tạo ra không chỉ giúp giảm bớt những lo âu, mà nó còn là một cách để thể hiện sự cởi mở và sự sẵn lòng kết nối với người khác. Nụ cười chính là biểu hiện rõ ràng nhất của sự tự tin và sự thoải mái. Khi một người phụ nữ mỉm cười, đó không chỉ là sự vui vẻ đơn giản, mà còn là sự khẳng định rằng cô ấy hoàn toàn thoải mái và tự tin với chính mình. Đặc biệt, nụ cười ấy giúp xóa bỏ khoảng cách giữa hai người, khiến người đối diện cảm thấy như thể họ đã biết nhau từ lâu. Tại sao một nụ cười lại có thể tạo ra sự kết nối mạnh mẽ đến vậy? Đó là vì khi bạn cười, bạn đang gửi một thông điệp không lời. Tôi mở lòng và tôi chào đón bạn. Và khi thông điệp ấy được truyền đi, người khác sẽ cảm thấy được tôn trọng và chào đón, từ đó dễ dàng tạo ra sự kết nối chân thành. Điều này không chỉ xảy ra trong các cuộc gặp gỡ thông thường mà cũng áp dụng cho những tình huống căng thẳng hay cần sự giải quyết khéo léo. Một người phụ nữ khi mỉm cười trong một tình huống khó khăn có thể làm dịu đi không khí căng thẳng, làm cho cuộc trò chuyện trở nên dễ dàng và ít xung đột hơn. Sự mạnh mẽ của nụ cười đến từ khả năng xóa bỏ những rào cản và giúp mọi người cảm thấy thoải mái. Trong các mối quan hệ cá nhân hoặc công việc, nụ cười chính là yếu tố kết nối mạnh mẽ,
giúp xây dựng lòng tin và sự đồng cảm. Nhưng không chỉ đơn thuần là sự vui vẻ, nụ cười còn có thể thể hiện sự chân thành. Khi một người phụ nữ mỉm cười với bạn, cô ấy không chỉ đang biểu lộ sự hài lòng mà còn cho bạn thấy rằng cô ấy thật sự quan tâm. Nụ cười ấy có thể là sự phản chiếu của những suy nghĩ và cảm xúc bên trong mà cô ấy không cần phải thốt ra lời nào. Khi bạn cười, bạn tạo ra một không gian không lời nơi mọi người có thể cảm nhận được sự quan tâm và sự chân thành từ bạn. Và bạn biết không, chính sự chân thành này làm cho người khác cảm thấy họ có thể tin tưởng bạn, mở lòng và giao tiếp với bạn mà không phải lo sợ bị đánh giá hay phán xét. Điều đặc biệt là nụ cười có thể thay đổi không chỉ những tương tác xã hội mà còn có thể tác động sâu sắc đến cảm giác của người đối diện về bản thân họ. Bạn có bao giờ nhận thấy rằng khi ai đó cười với bạn, bạn cảm thấy mình dễ chịu hơn, tự tin hơn? Một nụ cười có thể khiến người khác cảm thấy tốt hơn về chính họ. Và sự tác động này là một điều tuyệt vời trong các mối quan hệ. Nụ cười có thể là cầu nối, không chỉ giữa hai người mà còn giữa cảm xúc của họ. Nó tạo ra một không gian an toàn và cởi mở, nơi mà mọi người cảm thấy dễ dàng thể hiện bản thân. Vậy tại sao lại có người không mỉm cười, mặc dù họ có thể? Câu trả lời có thể đến từ những lo ngại, sự lo lắng hay cảm giác không an toàn. Nhưng bạn có biết rằng, chính khi bạn mỉm cười, bạn không chỉ làm cho người khác cảm thấy tốt hơn mà còn khiến chính bạn cảm thấy tự tin và thoải mái hơn. Nụ cười có thể làm giảm căng thẳng và giúp bạn cảm thấy thoải mái hơn trong mọi tình huống. Và điều này không chỉ áp dụng cho người khác mà còn cho chính bạn. Đó là lý do tại sao nụ cười không chỉ giúp bạn dễ gần hơn mà còn giúp bạn xây dựng các mối quan hệ bền vững hơn. Khi một người phụ nữ cười, cô ấy không chỉ làm cho không khí trở nên tươi sáng mà còn khiến người khác cảm thấy dễ dàng mở lòng và chia sẻ. Sự thân thiện, dễ gần mà nụ cười mang lại tạo ra một môi trường nơi mà các mối quan hệ có thể phát triển mạnh mẽ. Nụ cười thực sự là một trong những công cụ mạnh mẽ nhất để kết nối với mọi người, bất kể là trong các mối quan hệ cá nhân hay công việc. Nó tạo ra một không gian giao tiếp dễ dàng, nơi mà sự lo âu và căng thẳng được xoa dịu. Vậy bạn đã sẵn sàng để tận dụng sức mạnh của nụ cười trong các mối quan hệ của mình chưa? Hãy để nụ cười của bạn làm thay đổi không chỉ cảm giác của người khác, mà còn chính cách bạn nhìn nhận và giao tiếp với thế giới. Nếu bạn đã từng tự hỏi tại sao bạn lại bị thu hút bởi nụ cười của ai đó hoặc có một nụ cười nào đó khiến bạn ấn tượng nhất, đừng ngần ngại chia sẻ suy nghĩ của mình trong phần bình luận dưới video nhé. Đó có thể là một nụ cười chứa đựng sự tự tin, tỏa sáng từ bên trong, mang lại cảm giác thoải mái và dễ gần. Nụ cười của phụ nữ không chỉ là một cử chỉ ngọt ngào, mà còn là biểu hiện mạnh mẽ của sự tự tin, khiến người khác cảm nhận được sự hấp dẫn không cần lời nói. Hãy để lại bình luận và chia sẻ cảm nhận của bạn về những nụ cười đặc biệt. 3. Tự tin. Làm thế nào một phụ nữ tự tin có thể lấy lòng người khác? Chắc hẳn bạn đã nghe rất nhiều về từ này, và có thể bạn đã từng gặp những người phụ nữ bước vào một căn phòng, làm bừng sáng không gian với sự tự tin mạnh mẽ, khiến tất cả ánh mắt đều đổ dồn về phía họ. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi tại sao lại là tự tin? Tại sao một người phụ nữ tự tin có thể chiếm trọn sự chú ý của mọi người, thậm chí là làm trái tim người khác phải rung động, không chỉ bằng vẻ bề ngoài mà còn từ chính nội tâm của cô ấy? Khi bạn nhìn vào một người phụ nữ tự tin, bạn có thể cảm nhận rằng cô ấy không cần phải phô trương, không cần phải cố gắng chứng minh gì cả. Tự tin của cô ấy là một thứ gì đó tự nhiên, như một làn sóng dịu dàng nhưng đầy sức mạnh. Bạn có nhận thấy rằng khi cô ấy bước vào một căn phòng, mọi người đều cảm thấy như thể mọi thứ xung quanh đều trở nên dễ dàng hơn? Không khí bỗng nhiên nhẹ nhàng. Những cuộc trò chuyện bắt đầu trở nên sôi nổi và thoải mái. Nhưng câu hỏi là, tại sao sự tự tin lại có sức mạnh như vậy? Sự thật là tự tin không phải là điều có thể mua được hay học được trong một ngày. Nó đến từ một sự hiểu biết sâu sắc về bản thân, từ việc yêu thương và chấp nhận chính mình với tất cả những ưu điểm và khuyết điểm. Tự tin là cách bạn bước đi trong cuộc sống, là cách bạn đối mặt với thử thách, là cách bạn nhìn nhận chính mình và thế giới xung quanh. Nó không chỉ thể hiện qua lời nói hay hành động, mà còn qua những tín hiệu không lời như cách bạn đứng, cách bạn nhìn vào mắt người khác và cách bạn mỉm cười. Tự tin có thể lan tỏa, khiến bạn trở thành một người có sức hút mạnh mẽ mà không cần phải làm quá nhiều. Thực tế, tự tin chính là thứ khiến người khác cảm thấy thoải mái và an tâm khi ở gần bạn. Hãy để tôi hỏi bạn một câu, bạn có nhớ lần đầu tiên gặp một người phụ nữ tự tin chưa?
Cô ấy không cần phải nói quá nhiều, không cần phải làm quá nhiều điều đặc biệt, nhưng bạn vẫn cảm thấy bị thu hút, đúng không? Có phải bạn đã cảm thấy rằng cô ấy không có gì phải che giấu, rằng cô ấy hoàn toàn thoải mái với chính mình? Điều này chính là sức mạnh của sự tự tin. Khi một phụ nữ tự tin, cô ấy không cần phải phô trương gì cả. Tự tin không phải là sự khoe khoang hay thể hiện bản thân quá mức, nó chỉ đơn giản là sự biết ơn với bản thân, là sự nhận thức rõ ràng về giá trị của chính mình mà không cần phải so sánh với bất kỳ ai. Và chính sự tự tin này sẽ thu hút người khác đến gần bạn, bởi vì họ sẽ cảm nhận được rằng bạn không phải là người cần sự chấp nhận hay sự công nhận từ bên ngoài. Bạn đã có tất cả rồi. Vậy tự tin thực sự là gì? Và làm sao nó có thể giúp một phụ nữ lấy lòng người khác? Đầu tiên, tự tin không phải là sự tự mãn hay kiêu ngạo. Tự tin là sự bình an trong tâm hồn. Khi bạn tự tin, bạn không cần phải phô trương hay làm những điều ngược lại với bản thân chỉ để làm hài lòng người khác. Tự tin là khi bạn biết rõ giá trị của mình, bạn chấp nhận những khuyết điểm và luôn tìm cách cải thiện thay vì cố gắng che giấu hoặc thay đổi bản thân để phù hợp với những tiêu chuẩn ngoại lai. Khi bạn tự tin, bạn sẽ không cảm thấy cần phải cạnh tranh với người khác. Bạn chỉ tập trung vào việc trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Và khi bạn làm được điều này, sự thu hút tự nhiên sẽ đến một cách dễ dàng. Bạn không cần phải cố gắng để gây ấn tượng, bởi vì chính bản thân bạn đã là một ấn tượng mạnh mẽ rồi. Khi phụ nữ tự tin, cô ấy không chỉ tạo ra một làn sóng năng lượng tích cực, mà còn có thể tạo ra sự kết nối chân thành với người khác. Bạn có nhận ra rằng khi một người phụ nữ tự tin nhìn vào mắt bạn, bạn cảm thấy mình được lắng nghe và tôn trọng. Đó chính là một trong những hiệu ứng của sự tự tin. Khi bạn tự tin, bạn không chỉ thu hút sự chú ý, mà bạn còn khiến người khác cảm thấy thoải mái khi ở gần bạn. Họ cảm thấy rằng họ có thể là chính mình khi ở bên bạn, vì bạn đã tạo ra một không gian an toàn và không phán xét. Và đó là lý do tại sao người khác cảm thấy dễ dàng chia sẻ và kết nối với bạn. Tự tin không chỉ giúp bạn xây dựng các mối quan hệ, mà còn làm cho những mối quan hệ đó trở nên bền vững, bởi vì bạn không chỉ tạo ra một sự kết nối bề ngoài, mà còn là một sự kết nối sâu sắc từ bên trong. Bạn có biết rằng một người phụ nữ tự tin luôn biết cách lắng nghe người khác mà không cảm thấy bị áp lực hay lo lắng về bản thân? Khi bạn tự tin, bạn sẽ có khả năng quan tâm và hiểu người khác một cách chân thành. Bạn không lo sợ bị đánh giá hay phán xét vì bạn đã chấp nhận mình và sẵn sàng chia sẻ sự chân thành của bản thân. Và chính sự chân thành này làm cho người khác cảm thấy thoải mái và muốn kết nối với bạn. Cảm giác này không phải là thứ có thể giả vờ, mà là thứ đến từ chính lòng tự trọng và sự nhận thức về giá trị bản thân. Và khi bạn tạo ra được sự kết nối này, bạn sẽ dễ dàng lấy lòng người khác hơn bao giờ hết. Vậy làm sao để xây dựng được sự tự tin này, đặc biệt trong những tình huống khó khăn hay khi bạn cảm thấy thiếu tự tin? Câu trả lời đơn giản là bắt đầu từ việc yêu thương và chấp nhận chính mình. Bạn không cần phải hoàn hảo để cảm thấy tự tin. Bạn không cần phải có tất cả mọi thứ mới có thể yêu bản thân. Tự tin đến từ việc chấp nhận bạn là chính bạn, với những điểm mạnh và điểm yếu của mình. Và khi bạn bắt đầu yêu thương chính mình, bạn sẽ nhận thấy rằng sự tự tin không còn là điều gì đó khó đạt được. Bạn sẽ trở thành người mà người khác cảm thấy dễ gần, dễ trò chuyện và dễ kết nối. Tự tin không phải là sự thể hiện vẻ ngoài, mà là sự phản chiếu của tâm hồn bên trong bạn. Hãy thử nghĩ lại về những người phụ nữ bạn đã gặp trong cuộc đời mình, những người mà bạn cảm thấy mình muốn ở gần, muốn học hỏi từ họ. Điều gì khiến bạn bị thu hút bởi họ? Có phải chính sự tự tin của họ đã tạo ra một làn sóng năng lượng tích cực, khiến bạn cảm thấy thoải mái và tự do khi ở bên họ? Đó chính là sức mạnh của tự tin. Và khi bạn hiểu được điều này, bạn sẽ nhận ra rằng sự tự tin thực sự không phải là thứ gì đó phải cố gắng xây dựng từ bên ngoài, mà nó bắt nguồn từ chính bên trong bạn, từ việc bạn hiểu rõ giá trị của chính mình và tự hào về điều đó. Cuối cùng, tự tin không chỉ giúp bạn lấy lòng người khác, mà còn giúp bạn tìm thấy sự bình an trong cuộc sống của chính mình. Khi bạn tự tin, bạn sẽ không cần phải tìm kiếm sự công nhận từ người khác, vì bạn đã có đầy đủ những gì mình cần từ chính bản thân. Và khi bạn có thể sống trong sự tự tin này, bạn sẽ thấy rằng mọi mối quan hệ đều trở nên dễ dàng và tự nhiên hơn, vì bạn đã tạo ra một kết nối thực sự từ bên trong. 4. Biểu cảm gương mặt, cảm xúc và sự thu hút liên quan như thế nào?
Bạn đã bao giờ đứng trước một người và cảm thấy họ không cần phải nói gì, nhưng bạn vẫn hiểu chính xác cảm xúc của họ qua ánh mắt, nụ cười hay từng đường nét trên khuôn mặt không? Có phải bạn từng gặp một người mà chỉ cần nhìn vào gương mặt họ, bạn đã có thể cảm nhận được họ đang vui, buồn, lo lắng hay thậm chí là giận dữ mà không cần một lời giải thích nào? Đây chính là sức mạnh của biểu cảm gương mặt, một ngôn ngữ không lời mà tất cả chúng ta đều hiểu, dù không cần học hỏi. Nhưng tại sao, trong khi chúng ta có thể giao tiếp qua lời nói, thì cảm xúc và sự thu hút lại được thể hiện mạnh mẽ qua gương mặt? Biểu cảm gương mặt không chỉ phản ánh cảm xúc, mà còn là chìa khóa giúp chúng ta kết nối với thế giới xung quanh, khiến người khác cảm nhận được nội tâm của chúng ta mà không cần phải nói ra. Bạn có nhận thấy rằng khi một người phụ nữ cười, ánh mắt cô ấy sáng lên và gương mặt tỏa ra một năng lượng tích cực, khiến mọi người xung quanh cũng cảm thấy thoải mái hơn không? Ngược lại, một người phụ nữ có thể không nói gì, nhưng chỉ cần một cái cau mày hay một nụ cười không chân thật, bạn sẽ cảm nhận được ngay sự căng thẳng hoặc thậm chí là sự không hài lòng mà cô ấy đang cố gắng che giấu. Vậy, tại sao biểu cảm gương mặt lại có thể mạnh mẽ đến vậy? Đây là một câu hỏi không dễ trả lời. Nhưng nếu bạn để ý, bạn sẽ thấy rằng biểu cảm gương mặt của một người có thể nói nhiều hơn những gì lời nói có thể diễn đạt. Những biểu cảm không lời này phản ánh trực tiếp cảm xúc, sự tự nhận thức và thậm chí là bản chất của một người. Khi chúng ta cảm thấy thoải mái và hạnh phúc, gương mặt của chúng ta sẽ tự động mỉm cười, các cơ mặt thư giãn khiến chúng ta nhìn trở nên dễ gần và hấp dẫn hơn. Ngược lại, khi chúng ta cảm thấy lo lắng, tức giận hay không hài lòng, cơ mặt căng thẳng và sự khó chịu sẽ dễ dàng thể hiện qua các nếp nhăn hoặc ánh mắt sắc bén. Nhưng liệu bạn có bao giờ nghĩ rằng chính những thay đổi nhỏ này trong biểu cảm gương mặt lại là yếu tố then chốt quyết định mức độ thu hút mà người khác cảm nhận từ bạn? Đây là một trong những lý do tại sao biểu cảm gương mặt có thể tạo ra sự thu hút mạnh mẽ. Nó là cách mà người khác cảm nhận được bạn mà không cần phải trao đổi bất kỳ lời nói nào. Khi bạn mỉm cười, bạn không chỉ tạo ra một không gian thoải mái mà còn gửi đi thông điệp rằng bạn đang vui vẻ, thoải mái và mở lòng với người khác. Còn khi bạn cau mày hay có biểu cảm không tự nhiên, người đối diện sẽ cảm thấy có sự ngăn cách, thậm chí là khó gần, mặc dù bạn chưa nói một lời nào. Tại sao điều này lại quan trọng? Câu trả lời đơn giản, cảm xúc là yếu tố tạo dựng sự kết nối và sự đồng cảm. Khi bạn nhìn vào một gương mặt và thấy sự chân thành trong nụ cười hay ánh mắt, bạn sẽ cảm thấy dễ dàng kết nối và đồng cảm với người đó. Nhưng khi bạn nhìn thấy một gương mặt khó chịu, không hài lòng hoặc không thân thiện, bạn sẽ tự động cảm thấy không muốn tiến lại gần và bắt chuyện. Đó là lý do tại sao, ngay từ khi gặp mặt, một biểu cảm gương mặt tự nhiên và dễ gần có thể tạo nên ấn tượng mạnh mẽ và tạo ra sự thu hút đặc biệt. Biểu cảm gương mặt không chỉ là phản ứng tự nhiên với cảm xúc mà còn là một công cụ vô hình giúp người khác cảm nhận được những gì bạn không thể nói ra bằng lời. Nếu bạn đang buồn, bạn có thể không cần phải nói rằng mình đang gặp phải khó khăn, nhưng mọi người sẽ dễ dàng nhận ra qua cách bạn nhìn xuống, ánh mắt, mất đi sự sáng lấp lánh hoặc những đường nét trên gương mặt bạn trở nên căng thẳng hơn. Cảm xúc này đã được truyền tải ra ngoài và người đối diện có thể cảm nhận được ngay lập tức mà không cần phải nghe bạn giải thích. Vậy thì, biểu cảm gương mặt của phụ nữ có phải là một yếu tố quyết định trong việc thu hút người khác không? Chắc chắn là vậy, nhưng tại sao lại như vậy? Phụ nữ, theo tự nhiên, có xu hướng sử dụng biểu cảm gương mặt để thể hiện cảm xúc và suy nghĩ của mình một cách rõ ràng hơn. Khi phụ nữ mỉm cười, không chỉ là họ cảm thấy vui mà còn thể hiện sự tự tin, sự thoải mái trong chính bản thân mình. Một nụ cười chân thành không chỉ làm gương mặt tươi sáng mà còn khiến cô ấy trở nên hấp dẫn hơn rất nhiều, vì sự tự tin là một yếu tố thu hút vô cùng mạnh mẽ. Khi bạn nhìn vào gương mặt của một người phụ nữ tự tin, bạn không chỉ nhìn thấy một người có vẻ đẹp ngoại hình, mà bạn còn cảm nhận được rằng cô ấy không cần phải làm gì quá đặc biệt để gây ấn tượng. Chỉ cần một nụ cười tự nhiên, một cái nhìn trực diện và ánh mắt sáng lên, cô ấy sẽ khiến người khác cảm thấy thoải mái và tự nhiên. Nhưng điều gì khiến một phụ nữ tự tin có thể thu hút sự chú ý của người khác chỉ bằng biểu cảm gương mặt? Chìa khóa nằm ở sự chân thành. Bạn có bao giờ để ý rằng khi một người phụ nữ cười từ trái tim, không chỉ là nụ cười mà toàn bộ khuôn mặt cô ấy như bừng sáng lên?
Cảm giác mà bạn nhận được từ biểu cảm ấy không chỉ là sự vui vẻ, mà còn là sự thân thiện và dễ gần. Đó là một thông điệp rõ ràng gửi đến người đối diện. Tôi không có gì phải che giấu, tôi hoàn toàn thoải mái với chính mình, và tôi muốn bạn cảm thấy thoải mái khi ở bên tôi. Đó chính là sức mạnh mà biểu cảm gương mặt có thể mang lại. Hãy nhớ lại một lần bạn gặp một người phụ nữ có một biểu cảm gương mặt ấm áp, nụ cười chân thành và ánh mắt sáng. Bạn cảm thấy gì? Bạn có cảm thấy ngay lập tức muốn nói chuyện với cô ấy, muốn tìm hiểu về cô ấy không? Biểu cảm gương mặt này không chỉ giúp cô ấy dễ gần hơn, mà còn làm cho bạn cảm thấy cô ấy là một người mà bạn có thể kết nối, thậm chí ngay từ lần gặp đầu tiên. Điều này lý giải tại sao những người có biểu cảm gương mặt tự nhiên và dễ chịu luôn là những người có sức hút đặc biệt. Họ không cần phải cố gắng quá nhiều để tạo dựng ấn tượng. Chính biểu cảm chân thành, sự thoải mái trong từng cử chỉ và ánh mắt đã làm tất cả. Nhưng liệu biểu cảm gương mặt có thể thay đổi được không? Liệu bạn có thể học được cách thay đổi biểu cảm gương mặt để tạo ra sự thu hút mạnh mẽ hơn? Câu trả lời là hoàn toàn có thể. Bạn có thể cải thiện cách giao tiếp không lời của mình bằng cách chú ý đến từng biểu cảm trên khuôn mặt. Đơn giản thôi, hãy thử mỉm cười nhiều hơn, duy trì một ánh mắt thân thiện và thể hiện sự chân thành qua từng cử chỉ. Bạn sẽ ngạc nhiên khi thấy, chỉ với một chút thay đổi trong biểu cảm gương mặt, bạn đã có thể thu hút sự chú ý và kết nối với người khác một cách mạnh mẽ hơn. Vì vậy, biểu cảm gương mặt không chỉ là phản ánh cảm xúc, mà là chìa khóa để xây dựng sự kết nối và thu hút sự chú ý. Nó giúp bạn thể hiện nội tâm, sự tự tin và sự chân thành của mình mà không cần phải nói quá nhiều. Cảm xúc của bạn sẽ được truyền tải rõ ràng qua từng đường nét khuôn mặt, và chính điều đó sẽ tạo nên sự thu hút vô hình, khiến bạn trở thành một người dễ gần và được mọi người yêu mến. 5. Phong cách cá nhân và sự khác biệt. Gương mặt của một người phụ nữ thể hiện cá tính riêng. Bạn đã bao giờ để ý rằng mỗi người phụ nữ đều có một phong cách đặc trưng khiến cô ấy nổi bật trong đám đông, dù chỉ là qua những chi tiết rất nhỏ trên gương mặt. Một kiểu tóc, một cử chỉ, một ánh mắt, hay thậm chí là nụ cười cũng có thể nói lên rất nhiều về tính cách của cô ấy. Nhưng câu hỏi đặt ra là tại sao chúng ta lại bị thu hút bởi những nét đặc trưng ấy? Và làm sao mà phong cách cá nhân lại có thể thể hiện mạnh mẽ qua gương mặt của một người phụ nữ? Làm thế nào mà một người phụ nữ có thể thể hiện cá tính riêng qua những biểu cảm trên gương mặt? Đã bao giờ bạn nhận thấy rằng chỉ qua một cái nhìn, bạn có thể cảm nhận được một phần tính cách của người đó không? Có thể là sự mạnh mẽ, sự nhẹ nhàng, sự quyết đoán hay sự dịu dàng, hay tất cả đều thể hiện qua cách cô ấy thể hiện bản thân ngay từ những chi tiết nhỏ nhất trên gương mặt. Bạn có tự hỏi tại sao gương mặt của một người phụ nữ lại có thể truyền tải được tất cả những điều đó? Khi một người phụ nữ tự tin trong chính bản thân mình, gương mặt của cô ấy sẽ tự động phản ánh điều đó. Chúng ta không chỉ nhìn vào những đường nét mà còn cảm nhận được năng lượng mà người phụ nữ đó tỏa ra. Chính cái cách cô ấy đứng, cái nhìn từ đôi mắt hay một nụ cười nhẹ nhàng đều có thể bộc lộ rất nhiều về bản sắc và cá tính của cô ấy. Phong cách cá nhân không chỉ là những gì người phụ nữ khoác lên mình, mà nó chính là cách cô ấy thể hiện bản thân qua từng chi tiết nhỏ. Những đường nét trên gương mặt không chỉ là những đặc điểm ngoại hình, mà là công cụ để thể hiện và khẳng định cá tính riêng biệt của người phụ nữ. Phong cách cá nhân thực sự là một ngôn ngữ mà gương mặt và cơ thể của phụ nữ sử dụng để giao tiếp với thế giới. Bạn có bao giờ gặp một người phụ nữ và ngay lập tức cảm thấy rất đặc biệt, mặc dù bạn chưa nói một lời nào với cô ấy? Chính là phong cách cá nhân đó, một phong cách mạnh mẽ không cần phải làm quá ồn ào mà có thể thể hiện ngay từ ánh mắt từng đường nét trên gương mặt. Phong cách của một người phụ nữ là cái cách cô ấy tự thể hiện mình mà không cần phải sử dụng quá nhiều lời nói. Vậy thì, điều gì khiến một người phụ nữ thể hiện được phong cách cá nhân qua gương mặt của mình? Một trong những yếu tố quan trọng nhất là sự tự tin. Bạn có nhận thấy rằng những người phụ nữ tự tin không cần phải cố gắng thể hiện mình quá mức. Họ không phải là người ồn ào, không phải là người gây sự chú ý, nhưng chỉ qua cách họ đứng, họ nhìn và cách họ cười, bạn đã cảm nhận được rằng họ rất tự tin với chính bản thân mình. Gương mặt của họ như một tấm gương phản chiếu sự an yên trong tâm hồn và sự tự tin từ bên trong. Và đó chính là sức mạnh của phong cách cá nhân.
Tự tin giúp người phụ nữ không chỉ thể hiện được cá tính, mà còn khiến họ trở thành điểm sáng trong mọi không gian họ xuất hiện. Cái đẹp thực sự không phải là thứ được áp đặt từ bên ngoài, mà là sự tự nhiên, là sự thể hiện chính bản thân mình một cách trọn vẹn. Có bao giờ bạn cảm thấy bị thu hút bởi một phụ nữ vì phong cách ăn mặc của cô ấy, chỉ để rồi nhận ra rằng chính cái nhìn của cô ấy, sự tinh tế trong từng biểu cảm, cách cô ấy nở nụ cười tự nhiên mới là yếu tố khiến bạn cảm thấy cô ấy thật đặc biệt. Chính những chi tiết nhỏ này tạo nên phong cách cá nhân mạnh mẽ, khiến người phụ nữ không chỉ đẹp mà còn thu hút theo một cách rất riêng. Không cần phải cố gắng quá mức. Phong cách cá nhân chính là cách cô ấy thể hiện được bản thân mà không cần lời nói, mà chỉ qua những cử chỉ, nét mặt, ánh mắt. Vậy, tại sao những người phụ nữ có phong cách cá nhân mạnh mẽ lại thu hút người khác đến vậy? Bởi vì họ có khả năng sử dụng những gì tự nhiên nhất để thể hiện chính mình, không bị phụ thuộc vào những tiêu chuẩn hay sự đánh giá của xã hội. Một phụ nữ tự tin trong phong cách của mình, biết cách yêu thương và tôn trọng bản thân, cô ấy sẽ không cần phải theo đuổi bất kỳ xu hướng nào để được công nhận. Chính sự tự do và tự nhận thức về bản thân giúp cô ấy trở thành hình mẫu của một phong cách sống đích thực. Phong cách này thể hiện qua gương mặt, ánh mắt và từng cử chỉ của cô ấy, khiến mọi người cảm nhận được rằng cô ấy không cần phải che giấu bất cứ điều gì mà hoàn toàn tự hào về chính mình. Phong cách cá nhân không phải là thứ có thể sao chép được. Chúng ta có thể học hỏi từ người khác, nhưng cái phong cách riêng biệt của mỗi người phụ nữ chỉ có thể đến từ chính sự tự nhận thức và yêu bản thân mình. Có lẽ bạn đã từng nghe câu nói, sự tự tin là thứ đẹp nhất mà một người phụ nữ có thể mặc trên người. Đúng vậy, cái phong cách cá nhân không phải là thứ có thể tạo ra qua những bộ trang phục đắt tiền hay những món phụ kiện nổi bật, mà chính là cái cảm giác thoải mái, tự tin khi bạn là chính mình, không cần phải thay đổi bản thân chỉ để phù hợp với người khác. Và chính sự tự tin này sẽ khiến bạn trở nên thu hút, đặc biệt và dễ gần. Phong cách cá nhân của một người phụ nữ thể hiện rõ nhất qua những cử chỉ và biểu cảm gương mặt của cô ấy. Hãy thử nghĩ lại, khi bạn nhìn vào một người phụ nữ với ánh mắt rực rỡ và nụ cười tỏa sáng, bạn có cảm thấy như cô ấy rất tự tin, rất an yên với chính mình? Chắc chắn là có. Bạn có thể không cần phải biết nhiều về cô ấy, nhưng cái cách cô ấy nhìn vào bạn, cách cô ấy mỉm cười, khiến bạn cảm thấy cô ấy rất đặc biệt. Phải không? Chính phong cách như thế này kết hợp với những biểu cảm không lời trên gương mặt sẽ tạo ra một sự thu hút tự nhiên và mạnh mẽ. Đó chính là lý do tại sao phụ nữ có thể dùng gương mặt để thể hiện và khẳng định phong cách riêng biệt của mình. Và cũng là lý do tại sao phong cách của họ luôn thu hút người khác một cách tự nhiên. Không chỉ là sự thay đổi ngoại hình, phong cách cá nhân còn là cảm xúc, là cái nhìn về thế giới và cái cách bạn chọn sống trong thế giới đó. Khi bạn thể hiện được sự tự tin, bạn không cần phải nói nhiều để chứng minh giá trị của mình. Người khác sẽ cảm nhận được sự mạnh mẽ của bạn qua từng cử chỉ, từng ánh mắt, từng nụ cười. Và đó chính là phong cách cá nhân thật sự. Sự kết hợp hoàn hảo giữa bản chất nội tâm và vẻ ngoài tự nhiên. Vậy, nếu bạn đang tìm kiếm một phong cách cá nhân độc đáo và khác biệt, hãy bắt đầu từ việc yêu bản thân, hiểu rõ giá trị của chính mình và tạo ra một sự kết nối chân thật với thế giới xung quanh. Bạn không cần phải là ai khác ngoài chính bạn. Chính phong cách và sự khác biệt của bạn, thể hiện qua từng biểu cảm trên gương mặt, sẽ tạo ra một sự thu hút mạnh mẽ và bền vững. Hãy để gương mặt của bạn kể câu chuyện của chính mình và chứng minh rằng sự khác biệt chính là sức mạnh tạo nên vẻ đẹp và sự thu hút không thể cưỡng lại. Như chúng ta đã khám phá trong suốt bài viết này, sự thu hút của một người phụ nữ không chỉ đến từ vẻ ngoài, mà còn từ những yếu tố vô hình mà đôi khi chúng ta không nhận ra. Ánh mắt, nụ cười, biểu cảm và phong cách cá nhân, tất cả những yếu tố này kết hợp lại để tạo nên một sức hút mạnh mẽ, khiến cô ấy trở nên không thể rời mắt. Mỗi biểu cảm trên gương mặt đều là một ngôn ngữ không lời, phản chiếu nội tâm và cảm xúc sâu thẳm bên trong mà chỉ những người thật sự tinh tế mới có thể cảm nhận được. Khi bạn nhìn vào đôi mắt của một người phụ nữ, bạn không chỉ thấy ánh sáng hay sự trống rỗng, bạn cảm nhận được sự tự tin, sự bí ẩn, hay thậm chí là sự đau đớn, chưa được nói thành lời. Khi cô ấy mỉm cười, không chỉ là một biểu cảm, mà là một thông điệp mở ra, nói với thế giới rằng tôi sẵn sàng kết nối, tôi mở lòng,
Và khi một người phụ nữ tự tin bước vào không gian, bạn cảm nhận ngay được sự bình yên và sức mạnh từ nội tâm cô ấy. Đó chính là sự thu hút thật sự. Sự tự tin, sự chân thành và sự thoải mái với chính mình là những yếu tố chính để tạo ra một gương mặt thu hút mà không cần phải cố gắng quá sức. Đến cuối cùng, chúng ta có thể khẳng định rằng gương mặt phụ nữ không chỉ là một công cụ để thể hiện cảm xúc, mà còn là một phương tiện mạnh mẽ để kết nối và thu hút. Một người phụ nữ với một gương mặt thu hút không chỉ làm cho mình trở nên dễ gần, mà còn tạo ra một không gian mà người khác cảm thấy an tâm và thoải mái khi ở gần. Phong cách cá nhân qua từng biểu cảm, cách thể hiện bản thân là thứ khiến cô ấy nổi bật mà không cần phải làm quá nhiều điều. Vậy câu hỏi cuối cùng là làm sao bạn có thể phát huy được sức mạnh của chính mình qua biểu cảm và phong cách cá nhân? Bạn đã bao giờ tự hỏi liệu ánh mắt của bạn có thực sự thể hiện sự tự tin mà bạn có trong tâm hồn? Liệu nụ cười của bạn có đủ chân thành để khiến người khác cảm thấy dễ dàng kết nối? Hãy nhìn vào gương mặt của mình và nghĩ về cách mà bạn có thể thể hiện bản thân thật mạnh mẽ, tự nhiên và đầy quyến rũ mà không cần phải cố gắng quá nhiều. Chúng ta đều có khả năng thu hút một cách tự nhiên. Điều quan trọng là hiểu rõ giá trị của bản thân, yêu thương chính mình và để cho cảm xúc và cá tính của bạn tỏa sáng qua từng biểu cảm. Khi bạn làm được điều này, bạn sẽ nhận thấy rằng sự thu hút thật sự không đến từ việc cố gắng làm hài lòng ai đó, mà từ việc bạn là chính mình và tự tin với điều đó. Hãy hãy để gương mặt của bạn trở thành ngôn ngữ không lời mà mọi người không thể không chú ý, bởi đó là sự phản ánh sâu sắc của những gì bạn đang cảm nhận và chính bạn là người tạo ra sức hút ấy.